điều gì sẽ xảy ra khi khí đốt của Nga đến châu Âu qua Ukraine dừng lại? Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gặp Thủ tướng Slovakia Robert Fico tại Điện Kremlin vào Chủ nhật, một chuyến thăm hiếm hoi của một nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu tới Moscow khi hợp đồng cho phép khí đốt của Nga quá cảnh qua Ukraine sắp hết hạn. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã nói vào thứ Năm rằng Kyiv có thể xem xét tiếp tục quá cảnh khí đốt của Nga, nhưng chỉ với điều kiện là Moscow không nhận được thanh toán cho đến sau chiến tranh, một điều kiện mà họ không có khả năng chấp nhận. Putin đã nói vào ngày hôm đó rằng rõ ràng sẽ không có thỏa thuận mới nào với Kyiv để vận chuyển khí đốt của Nga qua Ukraine đến châu Âu. Sau đây là những gì sẽ xảy ra nếu quá cảnh khí đốt của Nga qua Ukraine bị tắt hoàn toàn và ai sẽ bị ảnh hưởng nhiều nhất. Nguồn cung cấp khí đốt của Nga cho châu Âu qua Ukraine tương đối nhỏ. Nga đã vận chuyển khoảng 15 tỷ mét khối (bkm) khí đốt qua Ukraine vào năm 2023. Chỉ 8% lưu lượng khí đốt cao điểm của Nga đến châu Âu qua các tuyến đường khác nhau trong năm 2018-19. Nga đã dành nửa thế kỷ để xây dựng thị phần khí đốt châu Âu của mình, ở thời kỳ đỉnh cao là 35%. Moscow đã mất thị phần vào tay các đối thủ như Na Uy, Hoa Kỳ và Qatar kể từ khi Nga xâm lược Ukraine năm 2022, thúc đẩy EU cắt giảm sự phụ thuộc vào khí đốt của Nga. Giá khí đốt của EU đã tăng vào năm 2022 lên mức cao kỷ lục sau khi mất nguồn cung cấp của Nga. Theo các quan chức và thương nhân EU, đợt tăng giá này sẽ không lặp lại do khối lượng khiêm tốn và số lượng khách hàng nhỏ đối với khối lượng còn lại. Đường ống Urengoy-Pomariu-Yadro thời Liên Xô vận chuyển khí đốt từ Siberia qua thị trấn Suza, hiện do lực lượng quân đội Ukraine kiểm soát, ở vùng Kursk của Nga. Sau đó, đường ống này chảy qua Ukraine đến Slovakia. Tại Slovakia, đường ống dẫn khí đốt này chia thành các nhánh đi đến Cộng hòa Séc và Áo. Tổng lượng khí đốt xuất khẩu của Nga qua tuyến đường này vẫn ổn định mặc dù Gazprom ngừng cung cấp cho OMV của Áo, OMVV6, mở tab mới vào giữa tháng 11 về tranh chấp hợp đồng và các cuộc tranh chấp pháp lý khi những người mua khác vào cuộc để mua khối lượng. Áo vẫn nhận được phần lớn khí đốt của mình thông qua Ukraine, trong khi Nga chiếm khoảng 2/3 lượng khí đốt nhập khẩu của Hungary. Slovakia lấy khoảng 3 bkm từ gã khổng lồ năng lượng Gazprom, GAZP-MM, mở tab mới mỗi năm, cũng chiếm khoảng 2/3 nhu cầu của mình. Cộng hòa Séc gần như cắt giảm hoàn toàn lượng khí đốt nhập khẩu từ phía đông vào năm ngoái, nhưng bắt đầu nhận khí đốt từ Nga vào năm 2024. Hầu hết các tuyến đường ống dẫn khí đốt khác của Nga đến châu Âu đều đã đóng cửa bao gồm Yaman Europe qua Belarus và Nord Stream dưới biển Baltic. Tuyến đường ống dẫn khí đốt duy nhất còn hoạt động của Nga đến châu Âu là Blue Stream và Turk Stream đến Thổ Nhĩ Kỳ dưới biển Đen. Thổ Nhĩ Kỳ gửi một số lượng khí đốt của Nga đến châu Âu bao gồm cả Hungary, trong khi lượng khí đốt quá cảnh còn lại của Nga còn nhỏ. Vấn đề này vẫn là một tình thế tiến thoái lưỡng nan đối với EU. Nhiều thành viên EU như Pháp và Đức đã tuyên bố họ sẽ không mua khí đốt của Nga nữa, nhưng lập trường của Slovakia, Hungary và Áo, những nước có mối quan hệ chặt chẽ hơn với Moscow, thách thức cách tiếp cận chung của EU. Các quốc gia vẫn tiếp nhận khí đốt của Nga, cho rằng đây là nhiên liệu kinh tế nhất và cũng đổ lỗi cho các nước EU láng giềng về mức phí quá cảnh cao áp dụng cho các nguồn cung cấp thay thế. Ukraine vẫn kiếm được 1 tỷ đô la phí quá cảnh mỗi năm từ hoạt động quá cảnh khí đốt của Nga. Theo tính toán của Reuters, tổng lượng khí đốt xuất khẩu qua đường ống của Gazprom sang châu Âu qua tất cả các tuyến đường vào năm 2024 đã tăng lên 32 bkm từ mức 28,3 bkm vào năm 2023. Khi chúng giảm xuống mức thấp nhất kể từ những năm 1970. Theo tính toán của Reuters, Nga có thể kiếm được khoảng 5 tỷ đô la từ doanh số bán qua Ukraine trong năm nay dựa trên dự báo giá khí đốt trung bình của chính phủ Nga là 339 đô la cho 1.000 mét khối. Công ty độc quyền xuất khẩu khí đốt của Nga Gazprom đã lỗ ròng 7 tỷ đô la vào năm 2023. Đây là khoản lỗ hàng năm đầu tiên kể từ năm 1999. Do mất thị trường khí đốt EU, Nga đã tuyên bố sẽ sẵn sàng gia hạn thỏa thuận trung chuyển nhưng Kyiv đã nhiều lần tuyên bố sẽ không làm như vậy. Một lựa chọn khác là Gazprom cung cấp một số khí đốt thông qua một tuyến đường khác, ví dụ như qua Turk Stream, Bulgaria, Serbia hoặc Hungary. Tuy nhiên, năng lực thông qua các tuyến đường này bị hạn chế. Hungary rất muốn giữ tuyến đường Ukraine mở, nhưng cho biết họ sẽ tiếp tục nhận khí đốt của Nga từ phía Nam,
thông qua đường ống Tert Stream trên lòng Biển Đen. EU và Ukraine cũng đã yêu cầu Azerbaijan tạo điều kiện cho các cuộc thảo luận với Nga liên quan đến thỏa thuận trung chuyển khí đốt. Một nguồn tin cấp cao tại công ty năng lượng Azeri SOCR nói với Reuters vào thứ Sáu rằng Moscow và Kyiv đã không thống nhất được thỏa thuận do Azerbaijan làm trung gian để tiếp tục xuất khẩu khí đốt của Nga sang châu Âu thông qua Ukraine.